Xin chào các bạn! Gần Tết, ai cũng bận rộn mua sắm, dọn dẹp và chạy đua với thời gian. Có những khoảnh khắc tưởng chừng rất bình thường, diễn ra mỗi ngày ngay trước mắt chúng ta. Nhưng không ai để ý. Ui giời ơi. Chỉ đến khi xem lại, người ta mới giật mình nhận ra mức độ đáng sợ của nó. Và sau đây là 45 hành động tưởng không ai nhìn thấy, xảy ra ngay những ngày cận Tết, nhưng khiến bất kỳ ai xem xong cũng phải hết hồn. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá nhé! Cái gì vậy bà nội? Bây giờ cảm giác nó nhức nhức cái đầu. Nhức cái đầu rồi. Đang dừng đèn đỏ, nhưng vừa thấy công an tới nó chạy mất. Còn mình thì té êm ông. Công an thì ngơ ngác không hiểu kiểu gì. Đã có ai làm gì đâu, đã làm gì đâu. Đã làm gì đâu. Đã chạm vào đâu. Dù đang thở oxy và phải cần đến người mẹ giúp đỡ, nhưng chàng trai vẫn quyết không chịu thua chúng bạn. Con thở là còn gỡ các bạn nhé. Ngồi yên đấy. Mày làm sao? Anh đi. Thôi đi. Này, có cái không? Cái thêm một cái thôi. Phải thêm cái không? Mày thở oxy rồi phải thêm cái à? Xanh chim mày luôn, chơi mày luôn. Cất luôn. Là tôi đấy. Thôi còn cái nó bổ à? Theo với anh luôn này. Theo không? Luôn. Đấy. Mất Nói tay luôn. ra. 6 điểm. Sao? Chết chúng mày chưa? Sợ. Người đàn ông đi xe đạp ngược chiều. Khi thấy ô tô đối diện, ông ấy tự dưng đẩy ngã xe rồi nằm dạ ra đường. Nếu không có camera, không biết tài xế phải làm sao. Ui giời ơi. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Cuối năm cũng tất niên, mà nghe ngoại khấn thấy nó cứ cấn cấn. Ăn cơm cá, cá ăn cơm mà cơm, mà cù giái. Cái gì? Dạng gì? Bữa nay ngày 24 tháng 14, ngày 24 tháng 13, ngày 24 ngày 11 tháng 11, 14, 24. Gần Tết vô phòng tập gym, tự dưng thấy cô gái có nhiều bài tập gym lạ. Bạn nào biết bài tập này vào cơ gì thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Chàng trai tròn trò buộc chỉ vào tiền rồi để giữa đường. Hai nam sinh chạy ngang nhìn thấy, quay lại tìm thì chẳng thấy đâu. Có thể là về nhà trằn trọc tới sáng hôm sau, vì không hiểu lý do tờ tiền tàn hình trong chớp mắt. Gần Tết rồi, không biết thanh niên ấp ủ dự án gì mà lại vừa đi xe đạp, vừa rao ai đánh tao đê. Đáng sợ quá các bạn à. Bạn nào biết lý do thì comment cho mình biết nhé. Đánh tao đây. Ai đánh tao nào? Ai đánh tao đây? Diễn biến khác, còn chàng trai này đi xe máy, không hiểu cổng không đi, tự dưng lao cây vào bụi. Trời ơi, sao mà thử thách con dữ vậy? Xin phù hộ cho con đi. Gần Tết không biết phải mừng quá không, mà chàng trai xách luôn cái búa ra đường, đứng múa. Được nghỉ Tết và đi xe về nhà, nhưng lại nhầm chuyến xe bất ổn.
Kiểu này có khi xuân này con không về. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát. Cuối năm cũng là mùa cưới của các cặp đôi. Nhưng thay vì góp vui bằng những bài hát, người đàn ông lại mang lên sân khấu bài tập thể dục buổi sáng, làm ngại hết cả hai họ cô dâu chú rể. Vậy là vui dữ chưa? Tết đến nơi rồi mà chủ xe ô tô quá đen đuổi. Tự dưng ở đâu ra một chiếc xe máy không người lái lao thẳng tông vào. Kiểu này Tết hết vui. Ôi dài ơi. Chủ quán phát hiện mất bản hiệu, liền check camera. Thì ngờ đâu, lơ xe tưởng đồ khách nên mang luôn lên xe đi mất. Gần Tết mà ế quá, người phụ nữ đốt phong long, tiền tay lại đốt luôn cái quán mới ghê chứ. Rút kinh nghiệm, Tết nhất tới nơi, mọi người cẩn thận với bà Họa nhé. Rồi rồi, tới công chuyện này. Bạn có tin vào luật nhân quả không? Video sau đây sẽ khiến bạn tin luật hoa quả không chừa một ai. Tài xế ô tô bất ngờ quẹo phải, khiến cậu bé chạy xe mất trớn, đâm luôn vào bụi chuối. A few moments later. Nhưng chỉ ít phút sau, khi đang đứng chiêu chiêu bên cạnh xe, tài xế bị cô gái chạy xe máy va vào, làm ngã lộn nhào xuống lề. Không hiểu đi xe cổ kiểu gì mà hai thanh niên trên đường không chạy, lại leo lên đám lục bình thả trôi sông như thế. Nếu người lạ tự dưng lại bắt chuyện mình thì mọi người chú ý nhé, chắc chắn là có gì đó rồi. Như video này, một cô gái tự dưng đi tới hỏi chuyện hai người phụ nữ ngồi trong quán. Để rồi, mục đích cuối cùng là tìm cách lượm tờ 500.000 bị rơi dưới đất. Đúng là cao thủ không bằng tranh thủ. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Hai tên trộm lấy xe, nhưng đáng sợ nhất khi người xem lại camera, thấy cô gái áo đỏ đứng ngay cạnh, nhưng lại không có bất kỳ phản ứng gì. Vậy là sao các bạn? Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Là sao vậy mọi người? Bảo chó canh nhà mà tự dưng nó ngậm dao đứng trước cửa, khiến chủ cũng hết hồn. Nếu bạn là khách, liệu bạn có dám vào nhà không? Tao nói nghe, giang hồ mà mới nở thôi là giang hồ đó. Ơi là trời đó. Người ngồi trong nhà mà kiểu này ai dám vô. Bác tài taxi đầu tư công nghệ âm thanh thông báo trong xe, từ số hiệu ô tô, âm nhạc, nhắc nhở thắt dây an toàn. Đi taxi cứ ngỡ đi máy bay, khiến khách nước ngoài thích thú. Ladies and gentlemen, welcome aboard VinFast Limo Green, vehicle number 27H01108, piloted by Captain Luan An. Please fasten your seatbelt. This is a non-smoking vehicle, including
vehicle will depart shortly. We wish you a safe, enjoyable and wonderful journey. Thank you very much. Chàng trai vừa ra khỏi cửa đã bị trượt cầu thang. Vợ thấy vậy, chạy lại định coi chồng thế nào thì bị trượt té cùng, khiến anh chồng được một trận cười. Giả vờ vào tiệm mua hoa trưng Tết, cô gái tranh thủ lấy luôn chiếc iPhone 17 Pro Max của chủ tiệm để xài Tết. Tết nhất sắp tới, các bạn nên cẩn thận giữ tài sản của mình nhé. Rồi, mày xong rồi. Người đàn ông chỉ thua siêu nhân mỗi cái áo choàng, khi can đảm ngồi đối diện với cuộn thép nặng vài chục tấn, làm người xem không khỏi hú hồn. Rồi, hào án. Thấy cháu tối rồi mà chưa tắm, cụ ông lại hỏi và nhận được câu trả lời nước chưa nóng. Thế là ông cụ liền rút bảo kiếm, làm hai đứa cháu chạy mất dép. Người đàn ông nhìn vào bảng số điện thoại trên xe, muốn điện cho chủ xe nhưng bất lực. Không biết ai có thể nghĩ ra được cách cho số điện thoại kiểu này các bạn nhỉ? Sáng thấy nước tràn đầy đường, chủ nhà check camera thì thấy nửa đêm, một người đàn ông tận nguyền tự dưng ở đâu đi xe máy tới, xả vòi nước cho chạy chơi vậy đó. Đoạn video được chia sẻ khiến ai cũng không tin vào mắt mình. Người đàn ông đi xe SH đẹp vậy mà lại lấy trộm chậu cây kiểng, cuối cùng bị nghiệp quật trong vòng một nốt nhạc. Không biết có phải áp lực vì chuyện bếp núc nên vừa nấu ăn, chàng trai vừa mở nhạc và nhảy điên cuồng. Ui giời ơi. Ủa? Xuống cơm. Mày xuống cơm. Xong nào anh ăn canh xuống. Xuống cơm. Theo bạn về quê chơi Tết, người phụ nữ đang chiêu chiêu hóng cảnh đường quê thì bất ngờ ập tới. Theo bạn cô ấy có ổn không? Niệm luôn rồi. Book khách sạn đi du lịch, nhưng khi vô nhà vệ sinh thì ngồi mãi không dám xịt đít các bạn à. Đi học về dù mệt, nhưng nghe đúng bài tủ, cậu bé liền nhảy như chưa từng có cảm giác mệt. Thấy hai cha con du khách nước ngoài đang không biết đi qua đường thế nào vì xe quá đông. Chàng trai chạy Grab liền có hành động tốt bụng, nhận được mưa lời khen từ cộng đồng mạng.
Không biết đã thân từ bao giờ mà khi gặp chàng trai chạy xe công nghệ, dù đang bị xích, chú chó vẫn tỏ ra rất vui mừng như gặp chủ nhân của mình. Clip được chia sẻ trên mạng khiến ai xem cũng hết hồn. Một người đàn ông lái taxi tự ý vô nhà rồi lại gần ôm cô gái, khiến cô bé giật mình tháo chạy. May mắn trong nhà lúc này còn có người lớn, nếu không thì không biết điều gì sẽ xảy ra. Hành động gần ngày Tết nào trong video theo bạn là khó hiểu và đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!